Ok, xin chào các bạn đang xem kênh Đồ Chơi Điện. Thì hôm nay là nhân một ngày mưa bão ở Hà Nội, mình cũng rảnh nên là làm một cái clip để mà tâm sự với các bạn trong cái quá trình mình chơi bàn phím, bán bàn phím, build bàn phím cho một số bạn. Mình gặp một số những cái câu hỏi của một số bạn như thế này là: anh ơi, build bàn phím tiếng trầm, anh ơi, build bàn phím tiếng nổ, build bàn phím không có tiếng. Đấy, nói chung là rất nhiều yêu cầu của nhiều bạn đến với bọn mình. Thì đa phần ấy, các bạn lại hay hỏi là build bàn phím tiếng như thế thì dùng switch gì, tiếng nổ switch gì, hay là tiếng đanh thì switch gì. Đấy, thì mình muốn làm một cái video này để tâm sự với các bạn về câu chuyện là tiếng của một cái bàn phím thì nó có rất là nhiều yếu tố, và chưa hẳn là cái switch nó đã là thứ mà quyết định cái điều đấy. Đương nhiên nó góp một cái phần rất lớn. Đấy, nhưng mà hôm nay mình sẽ nói một cái chủ đề nó hơi khác đi một chút. Như các bạn đang thấy ở đây, mình đang lắp sẵn 3 bộ keycap ở trên này. Mục đích là để trải nghiệm và cũng để xem cái sự so sánh, để cho các bạn tự cảm nhận cái sự khác biệt của nó, để xem là cái keycap nó tạo ra sự khác biệt gì về âm thanh nhé. Thì đầu tiên là mình đang lắp tất cả những cái keycap này ở trên chiếc M1W nhôm này. Thì đợt vừa rồi nó hot quá nên là mình cũng nhập về mình bán, và bán xong thì mình cũng giữ lại một chiếc mình chơi. Tất cả là stock hết nhá, mình chưa làm gì ở trên cái bàn phím này hết. Switch của nó là đây. Switch của nó là Cream Yellow V3 Pro thì nó có cái box ở chỗ chân stem mà tiếp xúc với keycap như thế này. Đấy. Thì mọi người nghe thử cái tiếng của cái switch không nhá. Cũng khá là đanh rồi đúng không? Ở đây là mình có 3 cái bộ keycap. Cái bộ đầu tiên mà mình đang lắp toàn bộ cho cái bàn phím này ấy, là một bộ ASA, Profile ASA, nhưng mà chất liệu thì là chất liệu PC. Đấy. Chất liệu PC này nghe nó hơi lạ, tại vì có thể các bạn nghe đến ABS, nghe đến PBT, nhưng mà PC này thì muốn mà nó xuyên led và đèn ngủ như thế này thì nó phải dùng cái chất liệu đấy. Đây. Đấy. Lắp lên chơi với đèn led thì nhìn nó khá là ok. Nên là mình cũng thích, mình đang để ở đây trải nghiệm vài hôm. Có lẽ là sau đấy thì mình sẽ thay một cái bộ khác, tìm một cái bộ mà nó hợp với kit màu đen này, và mình cũng sẽ build cái bàn phím này nghe làm sao cho nó hay, nó thấp. Ứng cử viên thứ hai thì là mình có cái bộ stock. Đây, 4 nút này thì là stock của M1W, mình tháo ra mình để ở đây. Đấy. Cái chất liệu của nó thì là PBT, và cái cách in thì là double shot. Nhưng mà thực sự để mà nói thì mình không ưng cái bộ stock này lắm. Tuy là PBT nhưng mà cái vách nó hơi mỏng. Đấy, các bạn nhìn cái vách keycap nó hơi mỏng. Profile thì là OEM, nó thẳng ở 4 cạnh và lõm ở giữa. Cái profile OEM này thì nó hơi giống Cherry. Nói chung là mỗi profile và mỗi cái chất liệu nhựa nó lại đem ra một cái âm thanh khác nhau. Để mà hiểu được thêm về cái điều đấy thì chắc là các bạn phải xem Sơn Dâu Whitestech, chứ mình giải thích thì nó hơi loằng ngoằng. Cuối cùng đây là mình có cái profile là MDA với chất liệu PBT và cách làm là double shot. Thì thực sự là mình khá ưng cái bộ này. Đây cho các bạn xem. Nó là bộ này, Black on White. Đấy. Nghe đấy là đã thấy hợp với cái kit này rồi. Nhưng mà mình sẽ đây, mình sẽ cho các bạn xem cái profile MDA này, cũng là một cái profile mà mình rất thích. Có khi là mình còn thích hơn cả ASA nữa. ASA của Akko thì nó thấp hơn SA một tí, nó không được cao to như thế. Nhưng mà cái thằng MDA này đây, có thấy không nhỉ? Đấy, ok. Đấy,
MDA này tại sao mà mình thích, tại vì là tay mình nó cũng là to và dài ấy, thì MDA này nó tuy là nó thấp hơn đấy, nó còn thấp hơn cả AEDA nữa, nhưng mà vì nó thấp hơn ấy nên là cái chỗ mà mặt gõ này nó to hơn, rộng hơn, làm cho cái cảm giác lúc mình gõ ấy, mình cảm giác là nó chắc chắn và nó không bị chơi vơi. Bề mặt tiếp xúc của nó to hơn cả OEM lẫn ASA luôn. Gõ thằng này nó thích, cảm giác nó sướng và nó ôm cái ngón tay của mình. OEM thì nó sẽ bị trượt ở trên và dưới, nó không được ôm lắm. Nó cũng lõm đấy nhưng mà nó không ôm. Thằng này thì nó lại ôm vào thích hơn, ôm 4 cạnh, 4 chiều. Ông này thì ôm còn kinh hơn, tại ông này lõm hơn. Nhưng mà cái cảm giác nó kiểu nó cái bề mặt tiếp xúc với ngón tay mình nó hơi ít nên là hơi chơi vơi, không thích lắm. Đấy, mình đang trải nghiệm tại vì bộ này xuyên led mà. Nhưng mà đúng là chơi led một thời gian thì cũng chán nên là mình chắc là sẽ bỏ bộ này thôi. À, thêm một cái nữa nhé. Để mà nói về cái chất liệu PBT Double Shot của cái bộ MDA này, mình phải so sánh với bộ stock. Các bạn thấy là khi mà nó double shot cái bộ stock này chỉ có một lớp ở trên cạnh trên cùng thôi, cạnh trần thôi. Nhưng mà double shot của cái bộ này nó xuống hết cả vách, nó làm cho cái thành keycap cũng dày hơn. Và mình đảm bảo là nếu mà cái thành nó dày như thế này thì nó tiếng nghe ra nó sẽ chuộng tai hơn nhé. Cảm giác nghe nó đầm. Đấy. Thực tế nào thì mình sẽ thử ngay bây giờ đây. Nhưng mà đó là một cái để mình lưu ý nhé. Cái vách này nó hơi mỏng. Và kể cả bộ chất liệu PC này cũng thế. Đấy, nó cũng là hơi mỏng hơn. Ok, bây giờ là các bạn đã nhớ đâu là số 1, số 2, số 3 rồi đúng không? Số 1 nhá. Hai này. Ba này. Mình sẽ để cho các bạn tự đánh giá nhé. Còn bây giờ là mình muốn nêu ra một chút cái cảm nhận cá nhân của mình sau khi mà mình trải nghiệm xong. Thứ nhất là về cái cảm giác sờ tay và gõ thì đúng là như mình đã nói, khi mà đập tay xuống mấy cái phím MDA này thì nó thích hơn hẳn, tại vì cái bề mặt tiếp xúc nó lớn. Mà mình phải nói thật là kể cả chụp ảnh check in đăng lên hội nhóm thì cái thiết kế của MDA nó cong và nó bo, nó cũng sẽ tinh tế hơn. Đấy, theo mình, quan điểm cá nhân thì là như thế. Mình sẽ thích cái hình dáng của cái bộ MDA này. Mà phải nói là cái profile của nó ấy, khi mà nhìn ngang ấy, như nó là một cái đường cong như này, trông rất là thích. Và mình sẽ để một cái ảnh lên đây cho các bạn xem. Đấy. Về âm thanh nhá, giữa cái bộ ASA chất liệu PC với cả OEM chất liệu PBT Double Shot này nó khá là giống nhau.
Nhưng mà cái bộ OEM PBT này nó có một cái gì đấy nó không thoát tiếng như là cái thằng ASA kia. Cũng đanh đấy, cảm giác chưa tới ấy. Đấy. Thực ra là cái sự khác biệt nó không quá lớn đâu. Đương nhiên là với những bạn nào mà kỹ tính hoặc là kiểu chơi tinh tế, chơi sâu rồi thì sẽ thấy là nó không ổn. Và bộ này thì nó nổ hơn một chút, đanh hơn một chút. Tiếng nó cũng giòn hơn. Đấy, cái thằng này mình cảm giác như nó bị cắt mất một ít ở phần trên cùng ấy, làm cho cái tiếng nó cứ không thoát ra ấy. Đấy. Nhưng mà cái khác biệt lớn nhất phải ở cái bộ MDA này. Đúng là do cái cách hoàn thiện khi mà double shot hết cái vách đấy, làm cho cái vách dày và cái nút thấp, rồi là cái bề mặt nó rộng, nên là nghe cái tiếng này. Đấy. Nếu mà muốn build một bộ mà thóc mà để mà giải thóc ra giữa sân nghe nó bốp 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 bụp bụp thì chắc phải là bộ này rồi. Nghe thích nhỉ. Nhưng mà đấy là kit này mình còn chưa làm gì ấy. Đấy. Ok, thế thì đấy là tổng quan về sự khác biệt của âm thanh giữa các cái profile và chất liệu keycap khác nhau. Nó cũng là để mình trả lời một số thắc mắc của các bạn khi mà tìm đến cửa hàng đồ chơi điện của mình. Đương nhiên là những bạn nào mà chơi sâu về bàn phím cơ thì những cái này các bạn đã hiểu rõ, thì các bạn có thể bỏ qua video này. Nhưng mà đây là mình muốn trải nghiệm thực tế và để các bạn tự đưa ra một cái so sánh của bản thân trong một cái điều kiện âm thanh nó tốt. Thế thôi. Còn chắc là mình đang khá ưng cái bộ MDA này. Có lẽ là mình sẽ thay nó vào cái kit này và build một cái bàn phím thở thóc. Thì nếu mà anh em xem mà muốn mình thử một bộ keycap nào đó, hoặc là mod một cái kiểu gì đó, hoặc là muốn biết thêm một điều gì đó về phím cơ, hoặc là những cái đồ gear khác nhau, thì anh em có thể comment và đăng ký kênh ủng hộ mình nhá. Tại vì nó miễn phí. Ok. Xin chào. Peace.